Tôi chỉ cần ngủ một giấc trong lòng chồng là đã kiếm được 10 tệ. Nhưng đàn ông trong đội sản xuất làm lụng cả ngày cũng chỉ kiếm được 1 hào. Thế là dân làng đều bảo tôi sổ sướng. Nhưng mẹ chồng ngày nào cũng tính kế hành hạ tôi. Muốn tôi buổi sáng ra đồng, buổi chiều gánh phân, buổi tối làm việc nhà. Mụ vợ lời hôm nay giả bệnh không làm việc. Không có phần cơm cho cô trên bàn đâu. Cút xuống ngay cho tôi. Lục Nhị, miếng thịt đó là để tầm bổ cho con. Con đưa cho cái đồ lỗ vốn đó ăn làm gì? Em không đói. Thứ nhất, kích hoạt nhiệm vụ làm núng nhất thời. Yêu cầu chồng đút ăn. Thưởng 1 phần cao giá đặc trị chấn thương. Đây là hệ thống tôi mang theo khi xuyên hệ thống cá mặn nằm ngửa đã liên kết. Chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ là có thể nhận được tiền và phiếu nhu yêu phẩm quý hiếm thời này. Chồng ơi, tay em mỏi quá, cầm không nổi đũa. Người ta muốn anh đút cho cơ. Vừa nghe xong, cả bàn ăn đều sững sờ. Đại tẩu suýt chút nữa là bật cười thành tiếng. Giang Miên này rõ ràng biết mẹ chồng đang tức giận mà còn muốn Lục Nhị đút ăn. Đúng là không làm thì không hẹo. Nhiệm vụ hoàn thành, phần thưởng đã phát. Dựa vào cái gì mà cái đồ lời đó không làm gì cả, lại còn được đàn ông hầu hạ đút thịt cho ăn. Con tôi làm hùng hục cả ngày chỉ được ăn dưa muối. Lục Đình chắc chắn bị hồ ly tinh hấp hồn rồi. Bữa cơm này ngoại trừ tôi ra, ai ăn cũng thấy không ngon lành gì. Ăn cơm xong, tôi lấy ra một sấp vải mới tinh đi ra sân. Đại tẩu nhìn thấy liền hét toáng lên. Hóa ra là vải đa cơ dân. Đây là loại vải thời thượng nhất ở hợp tác xã Cung Tiêu huyện. Mua 1 thước cũng cần phiếu công nghiệp. Đắt đến phát khiếp. Đây là đồ tôi mang từ nhà mẹ đẻ tới, là báu vật dưới đáy hòm đấy. Vải này bền chắc. Em tính may cho Lục Đình cái áo lót. Vải tốt thế này mà may áo lót cho nó á? Nó là thằng đàn ông thô kệch thì mặc cái gì? Đưa vải đa cơ dân đây cho tôi, để tôi mang đi may bộ đồ mới cho Tiểu Bảo, để sau này nó mặc đi học. Chồng ơi, đây là em đặc biệt để dành cho anh. Em không muốn đưa cho người khác. Kích thước này có vẻ vừa vặn. May cái áo lót chắc là đủ rồi. Tôi cầm miếng vải ướm thử, đầu ngón tay mang theo hơi lạnh. Vô tình hay hữu ý lướt qua cơ ngực nóng bỏng của Lục Đình. Cơ bắp toàn thân anh lập tức căng cứng như sắt. Nhịp thở cũng bị lỡ một nhịp. Xong rồi, đầu óc sắp bốc cháy mất thôi. Mẹ chồng thấy con trai mình làm ngơ, chỉ nhìn tôi. Bàn tay mềm mại kia, con sờ tới sờ lui trên người con trai bà. Lập tức tức đến mức suýt không thở nổi. Cướp không được thì bà ta làm loạn. Trời đất ơi, không có công lý nữa rồi. Cưới vợ xong là quên luôn mẹ già à? Cả nhà già trẻ lớn bé đều mặc đồ vá chẳng vá đục và viếu rách nát. Nó thì hay rồi, muốn mặc đồ bóng láng đẹp đẽ. Vải đa cơ gian làm chi cho khổ cái thân tôi thế này. Kỹ năng diễn xuất này, diễn viên gạo cội nhìn thấy cũng phải giơ ngón tay cái. Mẹ làm cái gì vậy? Mau đứng dậy đi, dưới đất lạnh lắm. Anh ấy một người làm việc bằng 2 người. Làm việc vất vả kiệt sức. Mặc bộ quần áo tốt chút thì có sao đâu. Hay là mẹ sót anh ấy làm việc mệt quá, muốn anh ấy cởi trần làm việc cho mát mẻ luôn. Câu này vừa nói ra, cả sân lập tức yên tĩnh lại. Để con trai cởi trần đi làm việc. Lời này mà truyền ra ngoài thì tôi còn cần danh dự nữa không? Lục Đình cũng từ trạng thái cứng đờ lúc nãy lấy lại tinh thần. Mẹ, làm loạn đủ chưa? Đây là của hồi môn của Miên Miên. Cô ấy thương con, muốn may áo cho con là tấm lòng của cô ấy. Cô ấy muốn cho ai thì cho, không đến lượt mẹ tới cướp. Được đấy anh bạn, biết điều đấy. Nhìn vào đôi mắt không chút hơi ấm của Lục Đình, mẹ chồng biết nếu còn làm loạn tiếp, đứa con trai thứ hai này thật sự sẽ trở mặt không nhận người thân. Bà ta chỉ đành hậm hực bò dậy từ dưới đất, lủi thủi đi về phòng mình. Chúc mừng ký chủ hoàn thành nhiệm vụ. Thưởng 1 thẻ kỹ năng cắt may toàn năng dùng 1 lần. Re, phần thưởng này đến thật đúng lúc. Nghĩ đến đây tôi quay về phòng, lên lấy gao dán đặc trị đưa cho anh. Đưa cho anh này, xoa đi. Thứ này chắc tốn không ít tiền và phiếu nhỉ. Cô ấy mua từ lúc nào thế? Hay là cô ấy tiết kiệm ăn tiêu, lén để dành tiền mua thuốc cho mình? Ý nghĩ này vừa hiện ra, tảng băng trong lòng Lục Đình, vốn dựng lên vì sự lười biếng và kiêu kỳ của tôi, đã tan chảy một góc. Sau khi tôi giúp Lục Đình bôi thuốc xong, anh ấy liền ra đồng làm việc công.
Còn tôi thì giả bệnh ở trong sân thong thả cắn hạt dưa. Mời ký chủ tìm ra quỹ đen của nam chính và sử dụng vật tư hệ thống để thêm một điều bất ngờ vào kho nhỏ đó. Nhận xong nhiệm vụ, tôi liền về phòng lén lút sờ chỗ này mò chỗ kia. À, có đồ tốt này. Kết quả là tôi đào ra được một cái hộp sắt đã bị rỉ sét, bên trong không có vàng thỏi hay giấy tờ đất đai, chỉ có 33 đồng 5 hào 7 xu. Đây chắc chắn là số tiền cái hũ nút lục đình kia vất vả tích cóp được làm quỹ đen. Hi hi. Hình như hơi thiếu gì đó. Ha ha ha. Lúc chập tối, Lục Đình mang theo thân hình mệt mỏi về nhà. Tôi nhìn thấy trên quần anh còn dính một sợi lông gà. Gà rừng, tôi đoán chắc là anh ấy săn được gà rừng và đã bán lấy tiền rồi. Lát nữa tôi sẽ tìm cớ đi chỗ khác để anh ấy vào phòng cất tiền, tạo cho anh ấy một bất ngờ. Hi hi hi, nghĩ đến đây, tôi bưng một bát nước đường kẹo sữa thỏ trắng đưa cho anh. Chồng vất vả rồi. Lục Đình cả người đờ ra, hồi lâu mới lúng túng nhận lấy bát nước, ngửa đầu uống cạn một hơi. Mê mơn, em đi vệ sinh một lát. Nói xong tôi liền tránh đi. Lục Đình về phòng lấy hộp sắt ra, chuẩn bị đem số tiền đổi được từ con gà rừng săn được hôm nay bỏ vào trong. Nhưng khi nhìn rõ thứ trong hộp, cả người anh đứng hình luôn. Trứng gà ở đâu ra thế này? Đầu óc Lục Đình vận hành cực nhanh. Một câu trả lời khiến tim anh nóng hổi hiện lên. Quỹ đen của mình đã bị phát hiện, nhưng tiền vẫn còn đó. Vậy thì chỉ có một khả năng. Số trứng gà này là cô ấy đặc biệt để lại cho mình, là cô ấy không nỡ ăn, lén lút giấu đi, rồi lại lén lút bỏ vào kho nhỏ của mình. Nhận thức này như một luồng điện lập tức đánh trúng Lục Đình. Hóa ra cô ấy không phải chỉ biết ăn, hóa ra trong lòng cô ấy vẫn có mình. Nhiệm vụ hoàn thành. Chúc mừng ký chủ nhận được phần thưởng 10 đồng tiền mặt và một phiếu vải. Trong đêm, tôi mang miếng vải đặc cơ gian quý báu đó ra cắt may. Lục Đình cứ ngồi bên mép giường nhìn tôi chằm chằm. Hóa ra lúc anh ấy yên tĩnh lại có dáng vẻ thế này. Có kẻ lưu manh ở khu thanh niên trí thức. Trong phòng có lưu manh vào, mọi người ra đây mau. Lưu manh, dây đa hóng hớt của tôi lập tức khởi động. Mắt sáng rực lên trong nháy mắt. Chồng ơi, mau mau đi xem náo nhiệt đi. Không đi, ngủ đi. Đi mà. Em muốn xem, anh không dắt em đi thì em tự đi. Ôi, làm nũng đúng là hết cứu mà. Giây tiếp theo tôi chỉ cảm thấy người nhẹ bẫng, cả cơ thể bị một sức mạnh to lớn nhấc bổng lên. Ngồi vững nhé, vị trí xem kịch VIP này quá đỉnh luôn. Nhưng vừa đến hiện trường vụ án ở khu Chi Thanh, kẻ đang bị ẩn dưới đất chính là người cũ của nguyên chủ. Triệu Cương vừa ngẩng đầu lên, liền nhìn thấy tôi đang đứng nổi bật giữa đám đông. Hắn như vớ được cọng rơm cứu mạng cuối cùng, dùng hết sức bình sinh gào lên. Tôi đến đây để tìm Giang Miên. Là cô ấy hẹn tôi đến đây. Tôi biết ngay cái con hồ ly tinh này không có an phận mà. Mặt mũi nhà họ Lục đều bị cô làm nhục hết rồi. Giang Miên, là cô hẹn tôi chờ ở đây mà. Sao giờ cô mới tới? Nghe thấy lời này, tôi không hề hoảng loạn bảo chồng thả xuống. Đi đến trước mặt Triệu Cương chê bai. Anh là ai thế? Anh nói tôi hẹn anh á? Tôi ham gì ở anh chứ? Ham anh lùn à? Ham anh mặc đồ rách rưới? Hay là ham anh mấy tháng không tắm? Đứng cách 800 mét cũng khiến tôi muốn xỉu vì mùi. Có người cười ha hả. Thứ nhất, công khai khen ngợi chồng bằng nhiều cách, dùng sự thật vào mặt cha nam. Thưởng một tờ đại đoàn kết 10 đồng. Sau khi nhận được thông báo của hệ thống, tôi quay người nắm tay Lục Đình, vô cùng kiêu hãnh khen ngợi. Mọi người tới phân xử xem. Bỏ qua một người cao 1m9, vai rộng eo thon chân dài, biết săn bắn biết làm việc, lại còn cưng chiều tôi như con người trong mắt thế này không lấy. Lại chạy đi tìm một kẻ ngũ quan bay tứ tung, chiều cao chỉ tới nách của chồng tôi, lại còn bị đánh như một con chó hẻo thế kia á. Mọi người thấy là mắt tôi bị mù, hay là đầu tôi bị lừa đá rồi? Dứt lời, cả trường im phăng phắc. Còn Lục Đình, người vừa bị dội bom, bằng hàng loạt lời tân bốc ngọt sớt công khai, cả người hóa đá luôn rồi.
Mình vừa được khen sao? Hồi lâu sau, dân làng mới từ trong kinh ngạc tỉnh táo lại. Ha ha ha, nói đúng đấy chứ. Vợ Lục Nhị nói tuy thô nhưng thật. Cái thằng Triệu Cương đó xách rách cho Lục Đình còn không xứng. Nghe thấy những lời này, mẹ chồng há hốc mồm. Những lời muốn mắng nhiếc một chữ cũng không thốt ra được. Còn Triệu Cương dưới đất thì mặt xám như tro tàn. Không ngờ con tiện nhân này không những không nhận, còn quay lại dẫm cho hắn một cú, khiến hắn trở thành trò cười cho cả làng. Lúc này, nữ thanh niên trí thức đứng bên cạnh. Tô Như bày ra vẻ mặt bạch liên hoa. Giang tỷ tỷ, chị đừng giận. Có lẽ Triệu đồng chỉ nhớ nhầm thôi. Dù sao hai người lúc trước. Tô Như nói được một nửa thì ngậm ngừng. Điều này lập tức khơi dậy ngọn lửa hóng hớt của dân làng. Lúc trước làm sao? Đúng đó Tô trí thức, cô đừng sợ, cứ nói ra đi. Không phải tôi muốn nói đâu, là mọi người ép tôi đó. Xì, Tô trí thức, cô đừng quản chuyện lúc trước của chúng tôi thế nào. Tôi chỉ tò mò một chuyện thôi. Triệu Cương bị bắt ngay trước cửa phòng cô đúng không? Sao hắn cứ khăng khăng là tới tìm tôi, mà cô còn giúp hắn giải thích là hắn nhớ nhầm nữa? Chẳng lẽ là do sức hút cá nhân của cô không đủ? Đến cả tên lưu manh xầy xỉn cũng muốn tìm cớ để chạy khỏi chỗ cô sao? Lời vừa dứt, sắc mặt Tô Nhu lập tức trắng bệch. Vẻ mặt yếu đuối được dày công duy trì, suýt chút nữa là sụp đổ tại chỗ. Ngay lúc này, đội trưởng đội liên phòng trong thôn dẫn theo hai người chậm trễ đi tới. Tô Nhu thấy vậy liền nhanh chân bước tới, khóc lóc kể lể tố cáo. Nhưng không ngờ tới, một thành viên đội liên phòng tìm thấy một chiếc khăn tay trên người Triệu Cương. Tô Nhu nhìn thấy liền không kìm được mà đồng tử co rút lại. Đó là mình cố ý đánh rơi cho Lục Đình Nhật mà. Sao lại nằm trên người Triệu Cương rồi? Khăn tay này nhìn là biết của phụ nữ rồi. Triệu Cương là thằng đàn ông thì lấy đâu ra thứ này? Chẳng lẽ là Tô trí thức vừa ăn cắp vừa la làng sao? Vở kịch diễn đến đây, Lục Đình chẳng thèm quan tâm khăn tay là của ai. Anh chỉ thấy cái thằng Triệu Cương đó, đôi mắt gian xảo kia chưa từng rời khỏi người vợ mình nửa bước. Mày còn dám dùng đôi mắt đó nhìn vợ tao một cái nữa, tao sẽ lấy đôi mắt của mày ra. Nếu mày còn dám nhắc đến tên cô ấy nửa chữ, tao sẽ cắt lưỡi mày cho chó ăn. Câu này vừa nói ra, dân làng xung quanh sợ đến mức đồng loạt lùi lại một bước. Không ai dám thở mạnh. Còn Triệu Cương đối mặt trực tiếp với sát khí này, hai chân đạp loạn trong không trung, hắn bỗng nóng lên, một mùi khai nồng nặc lan tỏa. Không phải tôi, là tôi uống nhiều quá rồi. Tôi đi nhầm cửa thôi, không phải tới tìm Giang Miên đâu. Tôi không tìm ai hết, tôi chỉ là một tên nát rượu thôi. Tha cho tôi đi. Mọi người lôi cái thứ làm xấu mặt này đi cho tôi. Tinh, nhiệm vụ khen chồng hoàn thành xuất sắc. Thưởng 10 đồng đại đoàn kết đã vào tài khoản. Náo nhiệt kết thúc, quay về phòng. Lục Đình bỗng nhiên lục tung đồ đạc trong nhà. Ngoại trừ hũ tiết kiệm đã được tôi thêm đồ vào, anh lấy ra toàn bộ gia sản, tính ra được hơn 50 đồng, dồn hết vào tay tôi. Tôi ngẩn người, cái này là làm gì thế? Tuy không nhiều, nhưng sau này anh sẽ kiếm được nhiều hơn. Em đừng chê anh nhé. Nghe thấy câu này, trái tim nhỏ bé của tôi như bị thứ gì đó va nhẹ vào. Tinh, phát hiện độ hảo cảm của nam chính bứt phá. Chúc mừng ký chủ, mô đến đun phá gia vượng phu chính thức mở cửa. Nhiệm vụ, ngày mai lên thành phố, tiêu hết sạch số tiền chồng đưa cho bạn. Tiêu càng nhiều, khí vận của chồng càng vượng. Tôi nhìn người đàn ông đáng yêu này, đưa ra một quyết định táo bạo. Được thôi, mai anh dắt em lên phố nhé. Em muốn mua, được. Sáng sớm hôm sau khi trời vừa hửng sáng, Lục Đình mượn xe bò dắt tôi lên phố, đi thẳng đến hợp tác xã Cung Tiêu. Đồng chí, cho tôi 2 hộp kem dưỡng da tuyết hoa. Cái kẹo sữa kia, lấy cho tôi nửa cân. Còn cả đồ hộp đào vàng kia nữa, đúng rồi, lấy cả 2 lọ luôn. Hừ, tôi nói cho hai người biết, nhìn thì nhìn, đừng có sờ lung tung nhé. Đây toàn là đồ quý giá đấy. Sơ hỏng có đền nổi không hả? Có lại cho tôi. Ôi chu cho đồng chí, xem cái mắt tôi này.
Cái miệng này thật đáng đánh mà. Ha ha ha, tôi gói cho quý khách ngay đây. Đảm bảo gói thật đẹp cho quý khách. Thật kỹ càng luôn. Trả tiền xong, tầm mắt của tôi lại bị một bộ quần áo treo trên tường thu hút. Chồng ơi, ôi vị nữ đồng chí này. Quý khách thật có mắt nhìn. Đây là mẫu mới nhất vừa mới về hợp tác xã chúng tôi đấy. Vải đa cơ dân hẳn hoi. Chỉ là hơi đắt một chút. Tận 20 đồng cơ. Còn phải kèm thêm phiếu nữa. Nghe thấy lời này, tôi cũng thật sự bị cái giá này làm cho giật mình. 20 đồng ở cái nơi nhỏ bé này, ít nhất là nửa tháng lương của một công nhân bình thường. Mua. Giọng nói dứt khoát gọn lẹ, khiến tim tôi đập thình thịch một cái. Tiếp theo đó, tôi lại quét sạch tất cả đồ dùng hàng ngày có thể mua được thời này. Cũng một vòng. Lên phố gửi thư, Tô Nhu đi ngang qua hợp tác xã nhìn thấy cảnh này. Một cơn ghen tị cay nồng lập tức đánh sập lý trí của cô ta. Giang Miên, cái đồ lười biếng đồng đành ngoài cái mặt ra chẳng được tích sự gì đó. Dựa vào đâu mà nhận được sự cưng chiều bất chấp hậu quả của Lục Đình như thế? Tiện nhân, cứ đợi đấy cho tôi. Còn tôi thì chẳng biết hoạt động nội tâm của Tô Nhu. Mua đồ xong ăn no nê, thông thả ngồi xe bò về làng. Lần lên phố này tổng cộng tiêu hết 58,6 năm đồng. Đã chuyển hóa thành khí vận gia trì cho nam chính. Nhận được chức năng khí vận tìm kho báu. Cần phối hợp với ký chủ để mở. Nhưng khi về đến đầu làng, dân làng thấy chúng tôi mang túi lớn túi nhỏ thì đỏ mắt ghen tị. Đại tàu lại càng phát điên lao tới. Lục Đình, chú dừng lại cho tôi. Hay làm cái đồ không có lương tâm. Trong nhà sắp hết gạo nấu cơm rồi. Chú còn có tiền mua cho cái mụ vợ lời này vàng núi bạc biển thế này à? Tiền của chú là gió thổi tới chắc. Đúng đấy, thế này thì quá đáng quá rồi. Cưới vợ quên luôn mẹ già, quên luôn cả anh chị nữa. Cái cậu Lục Đình này đúng là chiều chuộng nó quá mức rồi. Chưa chia gia sản mà đã dám tiêu tiền như thế. Chờ xem, con Giang Miên này đúng là kẻ phá gia chi tử. Phải nhà tôi mà có đứa con trai dám cưới nó về, tôi không đánh gãy chân nó mới lạ. Nghe thấy những lời chỉ trích ném tới tấp như sỏi đá thế này, áp suất xung quanh Lục Đình thấp đến đáng sợ. Còn tôi thì thong thả nói, đại tẩu, em tiêu tiền do chính người đàn ông của em làm ra. Chị gấp cái gì chứ? Nếu chị ghen tị thì chị cũng bảo người đàn ông của chị mua cho đi. Ai mà chẳng biết nhà cả Lục Kiến Quốc là kẻ hiếu thảo mù quáng. Mỗi một công điểm kiếm được đổi ra tiền đều nộp sạch không thiếu một xu cho mẹ chồng Vương. Quế Hoa nắm giữ. Lâm Tú Nga muốn mua cái khăn tay cũng phải nhìn sắc mặt mẹ chồng, chứ đừng nói đến những thứ đồ quý giá này. Ha ha ha, những lời này hoàn toàn chọc giận đại tẩu. Chị ta vung tay múa chân định trèo lên xe bò để xâu xé tôi. Cái đồ tiện nhân nhỏ bé này, tao xé xác cái miệng mày ra. Dừng tay. Cô nhìn xem nhà mình nghèo đến mức nào rồi mà cô còn mua nhiều đồ thế này. Đúng là cái đồ phá gia. Số đồ này nộp hết cho công quỹ nhà này cho tôi. Mẹ. Ôi dào Lục Đình, vì cái bình hoa chỉ để ngắm mà không dùng được này mà đến cả chị dâu ruột cũng đánh. Giang Miên, cô xuống nông thôn mấy năm trời mà đến mạ với hẹ cũng không phân biệt được. Cưới cô về để thờ như tổ tiên chắc. Hư, tẩu tử, em không phân biệt được mạ với hẹ cũng chẳng sao. Phân biệt được tốt xấu là được rồi. Tiền săn bắn của người đàn ông nhà em thì chị dòm ngó. Váy mua cho em, chị hận không thể lột ra để tự mình mặc. Rốt cuộc ai mới là bình hoa đây? Cô làm phản rồi đúng không, Lục Đình? Vì cái con hồ ly tinh này mà đến mẹ ruột cũng dám động thủ. Người trong làng nói anh thế nào anh biết không? Bảo anh bị quỷ ám rồi, để cho một đứa con nhà xa xuất sắc mũi sai như trong chóng. Lại nhìn nó xem, kết hôn bao lâu rồi, cái bụng chẳng có động tĩnh gì hết. Cái loại gà mái không biết đẻ trứng. Ở nhà ai mà chẳng bị tống khứ đi từ sớm rồi. Đầu óc anh bị lừa đá rồi sao? Đây là tiền tôi đổi bằng cả tính mạng mới có ai dám động vào. Mẹ, người trong làng còn bảo mẹ thiên vị đến tận nách rồi đấy. Con cưới vợ về là để làm trâu làm ngựa chắc. Con tự kiếm tiền nuôi vợ là chuyện quang minh chính đại. Mẹ thấy mất mặt thì đi mà quản đại ca trước đi. 30 mấy tuổi rồi xây nhà còn bắt em trai bỏ tiền ra. Cái đó mới là mất mặt đấy. Mẹ chồng bị ánh mắt này của Lục Đình làm cho giật mình. Chỉ đánh tạm thời bỏ qua, nhưng về đến nhà mẹ chồng vẫn không cam lòng. Lão nhị, mau nộp hết số tiền con giấu riêng ra đây. Đồ đạc ngày mai mang đi trả hết đi, đổi thành tiền để xây nhà cho anh trai con. Con không trả, không trả, không trả. Thế thì con đừng nhận bà già này là mẹ nữa. Để tôi xem cái vùng này có ai không chửi con là đứa con bất hiếu.
Lục Nhị, nghe lời mẹ đi, chú làm em thì giúp đỡ. Giúp đỡ anh trai cũng là chuyện nên làm mà. Giúp đỡ à, thôi bỏ đi. Nếu cái nhà này đã không chứa nổi vợ chồng con, thế thì ra ở riêng đi. Ra ở riêng á, đừng có mơ. Trước khi tôi hẹo rồi. Mẹ chồng trong lòng cơn giận khó tan. Thế là đêm khuya cùng đại tàu bàn mưu tính kế. Sáng sớm ngày hôm sau, nhân lúc Lục Đình đi săn, mẹ chồng và đại tàu vậy mà lôi tôi từ trên giường dậy, nhốt vào trong nhà kho chứa củi. Tất cả là tại cái đồ sao chổi nhà cô. Chắc chắn là cô xúi giục con trai tôi đòi ra ở riêng. Hôm nay tôi phải trị cái thói nhõng nhẽo quý tộc này của cô mới được. Em dâu à, mẹ cũng là vì tốt cho em thôi. Làm gì có vợ nhà ai mà mặt trời mọc đến tận sao rồi, vẫn còn chưa ngủ dậy thế này. Vào nhà củi mà tỉnh táo lại đi. Bỏ đói 2 bữa tự nhiên là khỏi ngay thôi. Hôm nay không cho cô cơm ăn, một giọt nước cũng đừng hòng uống. Để xem cô còn kiêu kỳ được nữa không. Bao giờ biết quỳ trước cửa dập đầu nhận lỗi thì tôi mới xem xét có thả cô ra không. Đang lo không có cớ để làm chuyện này ầm ĩ lên, vừa hay để ngọn lửa này cháy mạnh thêm chút nữa. Cứ thế đợi đến giờ cơm trưa, tôi vừa ăn lầu hệ thống thưởng vừa xem phim. Mùi hương nồng nàn ngào ngạt khiến đứa nhỏ 3 tuổi Lục Tiểu Bảo thèm phát khóc, cũng kéo theo cả tiếng chửi rủa của mẹ chồng. Giang Miên, hay cho cái đồ ăn cây táo rào cây sung nhà cô. Tôi nói sao cô không khóc không nháo. Hóa ra là trốn ở bên trong ăn vụng. Mở cửa cho tao. Đồ ăn chơi vô liêm sỉ. Con tưởng bản thân tôn quý lắm, hóa ra là một đứa tay chân không sạch sẽ. Mau mở cửa. Hai người gọi rất lâu cũng không thấy mở cửa. Đang định tìm búa để bổ cửa, một dáng người cao lớn đầy bự đường xông vào. Các người đang làm gì thế hả? Lão Nhị, con, sao con lại về rồi? Lục Đình không thèm để ý bà, sợ tôi xảy ra chuyện, trực tiếp đạp cửa xông vào. Miên, chồng ơi, anh về rồi à? Em sợ lắm, bọn họ muốn nhốt em lại, không cho em ăn cơm, cũng không cho em uống nước. Vừa rồi còn tụ tập ở ngoài cửa, nói là muốn tiễn em đi. Đừng sợ, anh về rồi, không ai dám đụng vào em đâu. Lão Nhị, con nghe mẹ giải thích. Là cô ta. Lục Đình căn bản không thèm nghe, quay người đi tới chiếc lu nước trong sân, lại có thể dùng sức mạnh bê chiếc lu chứa đầy nước, nhấc bổng từ dưới đất lên. Giận dữ hét, các người muốn dồn vợ tôi vào đường cùng, vậy thì không cần sống chung nữa. Cái gia đình này tôi chịu đủ rồi. Ra ở riêng, hôm nay, bây giờ, lập tức phải ra ở riêng. Nếu không đồng ý, tôi sẽ châm một mồi lửa đốt sạch cái nhà này. Tất cả cùng đăng xuất đi. Điên rồi, điên thật rồi. Mẹ ơi, đồng ý cho ra ở riêng đi. Mau hứa với nó đi. Lão Nhị bây giờ là một kẻ điên. Mẹ còn ép nó dám tiễn người đi thật đấy. Lúc này mẹ chồng vừa sợ vừa giận, nhìn đống lộn xộn khắp sân, lại nhìn đứa con trai út không bằng tình thân. Chút tham lam và may mắn cuối cùng trong lòng, cuối cùng cũng bị nỗi sợ hãi tột cùng đánh tan. Chia, cho ra ở riêng hết, cút hết đi cho tôi. Tao chống mắt lên xem rời khỏi cái nhà này. Hai đứa mày sống thế nào? Không lâu sau, thôn trưởng Tôn Đại Hải và mấy vị bô lão trong họ đã đến. Nhìn căn nhà họ Lục bừa bộn khắp nơi, thở dài một tiếng. Đã mỹ đến mức này rồi, ta thấy gia đình này buộc phải chia thôi. Vương Quế Hoa, bà nói xem quy tắc thế nào? Được. Thứ nhất, tiền tiết kiệm trong nhà một xu cũng không chia cho bọn họ. Thứ hai, lương thực nhiều nhất chỉ cho 2 bao lương thực thô. Thứ ba, gian nhà có dùng để trồng rừng ở chân núi sau, chia cho bọn họ ở. Cuối cùng, chia gia sản thì được, nhưng nghĩa vụ phụng dưỡng không thể bỏ. Mỗi năm phải nộp cho tôi 30 đồng tiền phụng dưỡng, một xu cũng không được thiếu. Phương án chia gia sản này vừa nói ra, cả cái sân liền nổ tung chảo. Thế này thì tàn nhẫn quá rồi. Đây chẳng phải là dồn người ta vào đường cùng sao? Vương Quế Hoa, điều kiện này có phải quá khắt khe rồi không? Thôn trưởng, cứ quyết định thế đi. Chồng ơi, điều kiện mẹ đưa ra chúng ta đều đồng ý. Bắt em cũng có một điều kiện. Sau này hai nhà chúng ta coi như dứt khoát đoạn tuyệt. Chúng ta nghèo hay giàu đều không liên quan đến nhà cả. Chúng ta mà có phát đạt, cũng không cần bỏ tiền ra trợ cấp cho nhà anh cả xây nhà, hay cưới vợ cho Lục Tiểu Bảo. Còn tiền phụng dưỡng này, ngoài 30 đồng cố định ra, sau này mẹ có đau đầu nhức óc, bệnh tật uống thuốc, phải chia đều cho cả hai nhà chúng ta cộng với bản thân mẹ là 3 phần. Không thể nào chuyện tốt đều là của anh cả. Còn nghĩa vụ toàn một mình chúng ta gánh chứ.
Thôn trưởng, vợ tôi nói đúng đấy. Chúng tôi yêu cầu lập văn bản, giấy trắng mực đen viết cho rõ ràng. Hôm nay sau khi chia gia sản, ngoại trừ 30 đồng tiền phụng dưỡng mỗi năm, hai nhà chúng tôi không ai liên quan đến ai, không ai làm lụy đến ai. Viết, bây giờ viết luôn. Cứ như vậy, thôn trưởng viết xong 3 bản văn kiện chia gia sản. Mấy người không chút do dự, ấn dấu vân tay đỏ của mình lên. Lục Đình cảm thấy ngọn núi đè nặng trên người hơn 20 năm đột nhiên sụp đổ. Ting, chúc mừng ký chủ thành công thoát khỏi gia đình cực phẩm. Thưởng gói quà lớn tân gia đỏ lửa. Một lát sau, Lục Đình dọn dẹp xong đồ đạc, nắm lấy tay tôi, không thèm quay đầu lại mà đi thẳng. Mẹ chồng vẫn còn ở phía sau không cam tâm chửi rủa. Đi rồi thì vĩnh viễn đừng quay lại cầu xin tao. Mấy phút sau, tôi và Lục Đình đã đến ngôi nhà mới ở chân núi sau. Lục Đình nhìn ngôi nhà có rách nát không chịu nổi, lại nhìn người vợ sạch sẽ, kiều diễm bên cạnh. Một luồng chua xót và áy náy trào dâng trong lòng. Miên Miên, là anh không tốt. Để em phải chịu khổ cùng anh rồi. Em đừng sợ, anh đi sửa ngay đây. Sẽ nhanh chóng sửa xong thôi. Em thấy ở đây rất tốt mà. Không khí trong lành lại yên tĩnh. Không có ai làm phiền chúng ta. Từ hôm nay trở đi, nơi này chính là nhà riêng của chúng ta rồi. Nghe thấy lời tôi nói, trong lòng Lục Đình ấm áp vô cùng, lập tức tràn đầy hăng hái đi sửa sang lại ngôi nhà. Còn tôi nhân cơ hội lén lấy từ không gian hệ thống ra gói quà lớn tân gia đỏ lửa, bố trí bên trong phòng. Sau đó đợi Lục Đình vừa bước vào phòng, cả người liền kinh ngạc sững sờ tại chỗ. Em, những thứ này ở đâu ra? Nhỏ giọng thôi, đây là của hồi môn nhà mẹ đẻ lén cho em đấy. Em sợ bị Vương Quế Hoa phát hiện nên không dám mang vào nhà họ Lục. Những thứ này vẫn luôn giấu trong một cái hang ở núi sau. Vừa nãy anh vừa đi, em liền lén chạy đi lấy về rồi. Thế nào, em lợi hại chưa? Nghe được lời tôi nói, Lục Đình ngơ ngác một lúc, nhưng nhìn thấy khuôn mặt nhỏ nhắn đắc ý lại đầy mong đợi của tôi, mọi nghi vấn đều bị anh tự động đè xuống. Miên Miên, cảm ơn em. Được rồi, chúng ta có nồi rồi, anh mau đi đắp cái bếp đi. Em sắp đói lả rồi. Em muốn ăn mì trứng. Được. Anh đi ngay đây. Rất nhanh, trước ngôi nhà có rách nát này đã bốc lên làn khói bếp đầu tiên thuộc về riêng họ. Mấy ngày tiếp theo, Lục Đình ra sức sửa chữa. Ngôi nhà có rách nát không chịu nổi đã rạng rỡ hẳn lên. Bắt nhìn hơn 30 đồng còn lại cất trong túi, đôi mày Lục Đình lại không kìm được mà nhíu lại. Chồng ơi, chuyện tiền nong đừng lo nữa. Ngày mai anh dẫn em cùng vào núi đi. Em cảm giác em có thể mang lại may mắn cho anh đấy. Biết đâu lại tìm được bảo bối gì thì sao? Không được, trong núi nguy hiểm lắm. Có lợn rừng và sói đấy. Em không được đi. Em cứ muốn đi đấy. Chồng là giỏi nhất rồi. Em cứ đi sau lưng anh thôi. Đảm bảo không chạy lung tung đâu mà. Được rồi, sáng hôm sau trời chưa sáng, chúng tôi đã lên núi rồi. Tôi nhìn chằm chằm vào bản đồ tìm kho báu do hệ thống thưởng. Cuối cùng phát hiện, phía trước lóe lên một điểm sáng màu vàng cực kỳ chói mắt. Chồng ơi, anh nhìn xem, bên dưới cái cây đằng kia hình như có một bông hoa nhỏ màu đỏ. Đẹp quá đi. Em muốn qua đó xem thử. Nghe vậy, Lục Đình cúi người xuống, gạt cỏ dại ra nhìn kỹ. Nhân sâm, vợ ơi, chúng ta phát tài rồi. Lần này thật sự phát tài rồi. Sau đó anh ấy theo quy tắc đào nhân sâm, cẩn thận từng ly từng tí mất gần 1 tiếng đồng hồ, mới cuối cùng đào được cả cây nhân sâm, còn nguyên vẹn không chút tổn hại ra ngoài. Miên Miên, em đúng là ngôi sao may mắn của anh, là bảo bối ông trời phải đến cho anh. Được rồi, chúng ta mau xuống núi đổi thứ tốt này thành tiền thôi. Nhưng hai người vừa định đi ra khỏi thung lũng, liền đụng phải tên lưu manh trong thôn Triệu Tứ. Ôi! Lục Đình vào núi một chuyến, gùi sau lưng căng phồng thế kia, đây là vớ được thứ gì tốt rồi sao? Vợ của anh ngược lại càng nuôi càng mơn mởn đấy. Chẳng giống đàn bà trong thôn chúng ta chút nào. Trông chừng cái gùi cho tốt. Sao hả? Muốn động thủ à? Tôi và chồng ở trong ngôi nhà có rách nát không chịu nổi. Dân làng lại đồn tôi có 3.000 đồng không hiếu kính cha mẹ. Thế nhưng cha mẹ dẫn người tới tận cửa đòi tiền. Tôi chẳng những không hoảng hốt, mà còn thong dong một mình uống trà xem bọn họ đập cửa. Bởi vì vở kịch hay này đều nằm trong tầm kiểm soát của tôi. Giang Miên, cái thứ đồ vô lương tâm ăn cháo đá bát kia, phát tài rồi liền quên cha quên mẹ, có phải tự mình trốn ở đây ăn thịt mặc áo mới thì mặc kệ sống chết của cả nhà chúng ta rồi đúng không? Mau lấy 300 đồng ra đây cho tao để cưới vợ cho em trai mày.
Nếu không hôm nay tao chưa xong chuyện với mày đâu. Em trai à, rốt cuộc em nghe ai nói bậy bạ thế hả? Phát tài cái gì chứ? Đó đều là người ngoài ghen tị với chúng ta nên đồn nhảm thôi. Còn về việc dân làng đồn thổi tôi có 3.000 đồng. Là vì tôi và chồng đào được nhân sâm hoang dã trên 50 năm. Trên đường gặp phải lưu manh muốn cướp nhưng không thành công, nên liền giải tin đồn tôi phát tài trong thôn. Chị dâu cả càng ghen tị vì tôi mua một đống đồ. Còn có 2 con ngỗng trắng lớn, lại mua cả xe đạp Phượng Hoàng 28 inch. Thế là đi thêm dầu vào lửa với nhà mẹ đẻ tôi. Nhà mẹ đẻ biết được đương nhiên đỏ mắt ghen tị. Mở cửa, Giang Miên, cái con danh con kia, cút ra đây cho tao. Đồ ăn chảo đá bác có tiền là quên cha quên mẹ. Hôm nay tao nhất định phải dạy dỗ lại mày cho đàng hoàng. Đập nát cái cửa rách này ra cho tao. Tao là bố nó. Tao vào nhà con gái mình là chuyện đương nhiên. Lát nữa xông vào được, tìm hết những thứ đáng tiền ra cho tao. Nghe vậy, 2 người anh em họ ứng tiếng, cười gằn rồi chuẩn bị ra tay. Còn tôi thì ung dung thả. Những con ngỗng trắng lớn đã qua hệ thống cường hóa ra. Đi đi các dũng sĩ của tao, hãy bảo vệ lãnh địa của các mày, đuổi hết tất cả những kẻ xâm nhập ra ngoài. Lục sát cho tao. Chân của tôi, wow, đau chết tôi rồi, nhả ra. Súc sinh, mau nhả ra. Ai cha cha, mắt của tôi, mặt của tôi. Con ngỗng này thành tinh rồi. Đúng là loạn cào cào rồi. Đến cả loài súc sinh cũng dám bắt nạt người khác. Cái mông của tôi, đồ súc sinh đáng ngàn đao. Đau chết bà già này rồi. Ha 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 ha. Đáng đời, ai bảo cả nhà họ không biết lý lẽ. Đến tận cửa bắt nạt con gái. Lần này đến ông trời cũng không nhìn nổi nữa rồi. Phải 2 con ngỗng thần đến để trị bọn họ. Còn chị dâu cả trốn sau cái cây nhìn mà mặt xanh mét. Sao chuyện lại thành ra thế này được? Con chưa kịp để nghĩ nhiều, một con ngỗng lớn như một chiếc xe tăng nhỏ màu trắng lao thẳng về phía Lâm Tú Nga. Ha ha ha, trận chiến trong sân cũng đi đến hồi kết. Lục Đình mới hớt hải chạy về. Chuyện này là thế nào? Ha ha ha, chồng ơi anh về rồi. Bọn họ đập cửa nhà chúng ta, còn muốn xông vào cướp đồ nữa. Tôi nói lại lần cuối cùng, Giang Miên đã gả cho tôi, Lục Đình, sống là người nhà họ Lục, nằm xuống cũng là ma nhà họ Lục. Sau này ai còn dám đến tận cửa bắt nạt cô ấy, thì đừng trách cái gậy trong tay Lục Đình tôi không nể nang ai. Tô Nhu nhìn Lục Đình giống như một vị thiên thần che chở trước mặt Giang Miên. Sự đố kỵ như loài rắn độc gặm nhấm trái tim à. Quyết định thay đổi chiến lược. Lục Đình chắc chắn không đơn giản là đào được nhân sâm. Anh ta nhất định còn lén lút làm cái trò đầu cơ trục lợi ở sau lưng. Chỉ cần làm sáng tỏ tội danh đầu cơ trục lợi của Lục Đình, đến lúc đó để xem con đàn bà lười biếng Giang Miên kia còn đắc ý thế nào. Cảnh báo, kiểm tra thấy ác ý của nhân vật phản diện Tô Nhu đang tăng vọt. Sắp kích hoạt cốt truyện mấu chốt. Thư tố cáo nặc danh. Kính xin ký chủ chuẩn bị đối phó trước, tránh để tài sản gia đình bị tổn thất và an toàn cá nhân bị đe dọa. Nghe thấy hệ thống nhắc nhở, tôi lập tức bàn bạc đối sách với Lục Đình. Chồng ơi, chuyện chúng ta đào được nhân sâm bán lấy tiền, bây giờ cả thôn đều biết rồi. 8 phần là sẽ có người đi tố cáo. Chúng ta thế này gọi là để lộ tài sản, rất dễ bị người ta dòm ngó. Thế thì chúng ta phải làm sao? Đơn giản thôi, anh làm thế này. Nghe xong kế hoạch của tôi, Lục Đình hăng hái bắt tay vào chuẩn bị. Lúc chập tối, thôn trưởng và mấy vị trong thôn nói chuyện, có tiếng nói rất có trọng lượng, đều được mời đến ngôi nhà có rách nát này. Rượu qua 3 tuần, thức ăn vơi nửa. Lời khách sáo nói xong, tôi thấy thời cơ đã chín muồi, liền thong thả thở dài một tiếng. Miên Miên à, ngày tốt của cháu vừa mới bắt đầu. Sao lại thở dài thế kia? Các bồ lão trong họ bên ngoài đều đồn nhà cháu đào được bảo bối, kiếm được mấy nghìn đồng, nhưng có ai biết nỗi khổ của bọn cháu đâu. Hôm nay mời các bồ lão làm chứng cho. Bọn cháu đúng là có đào được một cây sâm, bắt trừ đi tiền lót tay cho tiệm thuốc, đến tay mới có 500 đồng. Tôi cố ý nói 850 thành 500, dù sao cũng chẳng ai biết số tiền thật cả. Số tiền đó còn chưa nóng tay đã tiêu hết sạch rồi. Khoản thứ nhất, Lục Đình bị thương ở chân lúc trong quân đội.
Đợt trước đau đến mức không xuống nổi giường. Tìm thấy thuốc đông y bốc thuốc hết 120 đồng. Khoản thứ hai, ngôi nhà này chia cho 4 bề lộng gió. Sửa mái nhà lát nền nhà hết 30 đồng. Khoản thứ ba, sắm sửa nồi niêu xong chảo hết 15 đồng. Thân thể cháu lại yếu, Lục Đình mua gạo thịt cho cháu bồi bổ lại hết 20 đồng. Chấn thương chân của anh ấy phải thường xuyên lên huyện tái khám. Bác sĩ bảo tốt nhất đừng đi bộ đường dài. Bọn cháu mua một chiếc xe đạp hết 265 đồng. Hết 265 đồng. Cơm. Hôm nay mời các bồ lão ăn cơm. Thịt và rượu lại hết 5 đồng. Các bồ lão tính xem, cộng lại đã hơn 400 đồng rồi. 500 đồng trước mắt là hết sạch. Sau này Lục Bình đi tái khám còn phải mượn tiền của đại đội đấy. Nghe tôi tính toán xong, chút lòng đố kỵ của mấy người họ lập tức biến thành đồng cảm. 2 ngày tiếp theo, lúc người trong thôn bàn tán chuyện Lục Bình phát tài, chiều hướng đã hoàn toàn thay đổi. Nhưng thư tố cáo của Tô Nhu đã có tác dụng rồi. Cùng lúc đó, tiếng cảnh báo của hệ thống đã vang lên chói tai nhất. Chồng ơi, mau thu dọn hết đồ đạc đi. Nghe thấy giọng nói gấp gáp của tôi, Lục Đình tuy không biết đã xảy ra chuyện gì, nhưng không nói hai lời liền đi thu dọn đồ đạc. Còn tôi ở góc độ anh ấy không nhìn thấy, đem tất cả đồ đạc trước mắt thu sạch vào không gian hệ thống. Chứng nhận xuất ngu với lại huân chương quân công của anh, bằng khen các thứ đều lấy hết ra đây, treo ở vị trí nổi bật nhất trên tường. Chúng tôi vừa mới bố trí xong, cán bộ Vương đã dẫn người đằng sát khí xông vào. Chúng tôi là người của Ủy ban Cách mạng Công xã. Chúng tôi nhận được tố cáo của quần chúng, nói nhà các người cất giấu hàng cấm, thực hiện hoạt động đầu cơ trục lợi. Bây giờ chúng tôi phải tiến hành khám xét nhà các người theo pháp luật. Khám xét cho tôi. Thế nhưng bọn họ lật tung cả căn nhà lên, cũng chẳng tìm ra được thứ gì. Cán bộ Vương không tin nổi. Vừa bước vào phòng, ông ta liền bị dãy huân chương, quân công và bằng khen treo trên tường làm cho chấn động. Anh là lính xuất ngũ từng ra chiến trường sao? Từng lập chiến công hạng nhì à? Đúng vậy thưa đồng chí. Hai vợ chồng chúng tôi vừa mới ra ở riêng, còn nợ một đống tiền. Rốt cuộc là ai nhận tâm như thế, còn ở sau lưng vù khống bọn tôi chứ? Bây giờ bọn tôi đến một miếng thịt cũng không ăn nổi rồi, đâu còn tiền đâu mà đi đầu cơ trục lợi. Cán bộ Vương nhìn Lục Đình, lại nhìn đĩa bánh bao ngô kia, trong lòng vừa kính phục vừa xót xa. Một người anh hùng từng lập chiến công hạng nhì, xuất ngũ trở về mà lại sống thanh bần thế này sao? Thật là vô lý, đúng là làm càn. Ta thấy đây căn bản là tố cáo ác ý, là có người ghen tị với anh hùng, cố ý hãm hại anh hùng, đã làm cậu phải chịu uất ức rồi. Nghe thấy lời này, Tô Nhu đang trốn ngoài sân, nụ cười đắc ý trên mặt từng chút một cứng đờ, cuối cùng vỡ vụn. Sao lại thế được, đồ đạc đâu rồi? Nhưng tấm da thú kia đâu? Sữa bột mạch nhà tinh đâu? Chuyện này sao có thể chứ? Đồng chí Tiểu Lục, cậu yên tâm, chuyện này chúng tôi nhất định sẽ điều tra rõ ràng, tuyệt đối không để anh hùng phải đổ xì dâu lại rời lệ. Ngoài ra, lúc tôi đến vừa hay nghe lãnh đạo công xã nói, trên huyện đang định làm một đợt thí điểm nghề phụ, khuyến khích những quân nhân xuất ngũ có năng lực, giác ngộ tư tưởng cao đi đầu làm chăn nuôi, dẫn dắt mọi người cùng nhau làm giàu. Tôi thấy điều kiện này của cậu rất phù hợp đấy. Lát nữa về tôi sẽ giúp cậu nộp tên lên. Lời này vừa nói ra, không chỉ Tô Nhu, đến cả dân làng đứng xem cũng nghe mà ngớ người. Còn trong lòng tôi thì sớm đã vui như mở cờ. Tô Nhu ơi Tô Nhu, cảm ơn sự trợ giúp thần thánh của cô nhé. Lần này bọn tôi không chỉ rửa sạch được hiểm nghi, mà còn trong họa được phúc, nhận được một tấm bùa hộ thân, có thể quang minh chính đại kiếm tiền. Ha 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 ha, tiến bước cán bộ Vương. Lục Đình không kìm nén được sự hưng phấn, bàn bạc với tôi xem làm nghề phụ thế nào. Vợ ơi, hay là chúng ta nuôi mấy con lợn đi, cuối năm chắc chắn bán được giá tốt. Không chịu đâu, lợn hôi lắm, lại còn ồn nữa, em không thích. Thế thì nuôi gà, gà chạy khắp núi rất dễ nuôi. Gà ỉa bậy khắp nơi, bẩn chết đi được, cái này cũng không được, cái kia cũng không xong. Vậy nghề phụ này làm thế nào đây? Chồng ơi, chúng ta thầu cái đầm kia nuôi vịt đi. Em muốn ăn vịt quay, cái loại da quay vàng giòn thơm phức, cắn một miếng là mỡ chảy ra béo ngậy ấy. Nhìn theo hướng ngón tay tôi chỉ, đôi mày của Lục Đình lập tức nhíu chặt lại thành hình chữ xuyên. Đó là một cái hồ hoang ở chân núi sau. Người trong thôn gọi nó là đầm Quỷ Kiến Sâu. Nhìn thì giống một cái đầm nước bình thường, bắt bên dưới lại là lớp bùn loãng sâu nửa người, và đám rong rêu cuốn đằng suốt người. Đáng sợ hơn là bên trong toàn là đĩa hút xì dâu. Miên Miên,
Nơi đó không được đâu. Nước ở đó đục quá. Toàn là bùn thối với côn trùng độc. Vít thả xuống đó không sống nổi đâu. Chút tâm nguyện nhỏ nho này của em mà anh cũng không thể thỏa mãn em sao? Nhìn dáng vẻ tủi thân của tôi, trái tim Lục Bình trong giây lát này liền đầu hàng chịu trói. Mặc kệ cái mẹ gì mà không sống nổi chứ. Vợ muốn ăn thì cứ nuôi đi. Nếu mà lỡ nuôi hẹo thật thì anh lên núi bắt vịt trời về cho em ăn. Cho dù có lỗ sạch vốn cũng không thể làm cho vợ thất vọng. Cả thôn đều cười nhạo tôi. Bỏ ra 10 đồng thầu cái đầm Xình Lầy, toàn là đìa. Lại còn mua hơn 100 con vịt bệnh sắp hẹo. Bọn họ đều đợi xem tôi lỗ sạch vốn. Nào có biết tôi đây là vớ được một món hời béo bở. Vịt bệnh chẳng những không hẹo mà còn lớn lên béo mầm lông mượt mà. Cái đầm Xình Lầy đó lại càng biến thành một mảnh đất báu để làm giàu. Thế nhưng luôn có kẻ đỏ mắt ghen tị tìm mọi cách để phá hoại. Chuyện phải kể từ lúc thầu cái đầm Xình Lầy kia. Lục Bình à, cậu có chí khí là chuyện tốt, nhưng cái đầm Xình Lầy đó tà môn lắm. Hơn 100 đồng còn lại của cậu còn không đủ để ném vào đó đâu. Thôn trưởng, cháu thấy chúng ta nên ủng hộ đồng chí Lục Đình. Miếng đất hoang đó để không cũng phí. Chỉ bằng thầu cho cậu ấy cũng coi như là cống hiến cho đại đội rồi. À, đội cho cái mũ cao thế này. Tôn Đại Hải cũng không tiện nói gì thêm nữa. Được rồi, ta nói trước những lời mất lòng nhé. Tiền này nộp rồi là không trả lại đâu đấy. Năm đầu tiên cộng với 2 mẫu đất hoang bên cạnh đầm cá là 10 đồng. Bây giờ cậu hối hận vẫn còn kịp đấy. Không hối hận đâu ạ. Cảm ơn sự trợ giúp nhé. Đồ ngu, cứ đợi mà phá sản đi. Kiểm tra thấy ký chủ mở khóa mô đến đun chăn nuôi. Nhận được phần thưởng, một chai chất làm sạch nước. Tô Nhu ơi Tô Nhu, cô cứ đợi mà khóc đi. Sau khi ký hợp đồng xong, tôi và Lục Bình đến đầm Xình Lầy. Anh ấy đang từng nhát dao cắt bỏ đám rong rêu rách nát tàn nhẫn kia. Không một lát sau, bắp chân đã bị kiến cắn chảy xi dâu. Tôi nhìn mà xót xa vô cùng. Chồng ơi, anh lên đây trước đi. Anh qua bên kia khiêng mấy hòn đá qua đây. Lót lại cái bờ này một chút đi. Được, vừa bảo Lục Bình đi chỗ khác. Tôi lập tức lấy chất làm sạch nước ra, đổ vào vị trí của cửa dẫn nước. Bổ sung thêm dinh dưỡng cho các bạn nhỏ nào. Ăn no đi còn lên đường. Làm xong tất cả những việc này, tôi vừa đứng dậy liền nghe thấy trong bụi lau sậy truyền đến một hồi tiếng xô xạt ai đó. Nhị cầu tử đây chị dâu. Chị dâu là em. Em chỉ đi ngang qua thôi, không có ăn trộm gì đâu. Tôi thấy cậu ta là trẻ mồ côi, lại nghĩ đến một mình Lục Đình làm việc quá mệt mỏi, liền nảy ra ý định giúp chị dâu nhổ sạch cỏ quanh khu này. Sau này mảnh này do cậu quản lý. Mỗi ngày tôi bao cậu một bữa cơm no, cộng thêm 5 xu tiền công, có làm không hả? Ở trong thôn, cậu ta giúp người ta chăn bò cả ngày cũng chỉ được miếng bánh lạnh. Làm chị dâu em làm. Sau này chị dâu cứ sai bảo em. Ai dám nói xấu chị dâu, nhị cầu tử em là người đầu tiên xử lý hắn. Lục Đình bê đá quay về biết chuyện cũng không phản đối. Ngày thứ hai, khi Lục Đình và nhị cầu tử chuẩn bị vớt đìa, cả hai người đều đứng hình tại chỗ. Cả cái ao cá dày đặc thành từng mảng, xác của hàng ngàn con đỉa. Mẹ ơi, tất cả đều hẹo rồi. Không phải là có người hạ độc đấy chứ? Đừng để tôi biết là kẻ thất đức nào làm. Nếu không tôi cạp cho hắn bay màu. Thằng nhóc này lành lợi phết nhỉ. Chắc không phải có người hạ độc đâu. Nếu thực sự có người hạ độc thì không thể nào một cái xác ích cũng không có. Đoán đúng rồi đấy. Biết đâu là do vận may của chúng ta tốt. Ông trời cũng nhìn không nổi, giúp chúng ta dẹp sạch bọn tai họa này. Sau khi dọn sạch đỉa, ao cá không những không có mùi hôi thối như hôm qua, chất lượng nước cũng trong hơn hôm qua rất nhiều. Buổi chiều, Lục Đình đưa tôi đi thẳng tới trang trại nuôi dưỡng của công xã bên cạnh. Đồng chí thật không may, đám vịt con khỏe mạnh vừa sáng ra đã bị người của đại đội 2 chọn hết sạch rồi, chỉ còn lại 2 sọt này. Toàn là những con yếu ớt người ta chọn thừa lại. Nhìn mấy con ủ rũ thế này tôi cũng chẳng nỡ bán. Sống thế nào được. Đồng chí, những con này chúng tôi lấy hết. Ngài tính rẻ một chút đi. Thôi mà Miên Miên, đây toàn là mấy con bệnh tật thôi. Không sao, em thấy rất tốt mà. Chỉ là bị đói thôi. Phát hiện ký chủ nuôi vịt nhận được phần thưởng. Khả năng kháng bệnh và tốc độ sinh trưởng của vịt con tăng gấp đôi. Cuối cùng, tôi dùng cái giá gần như là nhận được để bao chọn hơn 100 con vịt già yếu bệnh tật này. Lục Bình ơi, có tiền cũng không thể đốt như thế chứ. Bỏ 10 tệ mua cái ao bùn nát.
Bây giờ lại mua một xe vịt bệnh không sống nổi qua đêm này. Cô đúng là kẻ phá gia chi tử mà. Trong đám đông, Tô Nhu nhìn thấy hai sọt vịt còn sắp đứt hơi kia. Nụ cười hả hê trên mặt gần như không giấu nổi. Giang Miên cô cũng đừng trách các thím các gì nói thẳng. Mọi người đều muốn tốt cho cô thôi. Nếu mấy con vịt này thực sự nuôi không sống, sau này tiêu hết tiền không có gì ăn, cô có thể đến điểm thanh niên tri thức tìm tôi. Đến lúc đó tôi cho hai người củ khoai lang. Vẫn có thể làm được mà hừ. Tô Nhu, nghe nói chỉ tiêu về thành của thanh niên tri thức lại có biến động rồi. Vị trí của cô còn vững không thế? Còn khoai lang của cô thì cứ giữ lấy mà gặm đi. Tôi sợ đến lúc đó nhà tôi ngày nào cũng ăn thịt. Mùi thơm bay qua đó, cô thèm chảy nước miếng ngập cả điểm thanh niên tri thức luôn ấy chứ. Ha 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 ha. Đến bên ao núi sau, Lục Đình nhìn mấy nhóc con đang túm tụm bên trong. Trong lòng vẫn thấy lo lắng. Miên Miên thật sự cứ thả xuống như thế này sao? Nước này lạnh chúng chịu nổi không? Cứ thả đi anh, cứ chờ xem. Đám vịt con vừa chạm vào nước lạnh liền run rẩy. Nhưng giây tiếp theo, một con vịt nhỏ gầy yếu dẫn đầu nuốt chửng một miếng xác đỉa, lập tức phát ra tiếng kêu vang dội. Hơn 100 con vịt bệnh trong nháy mắt như được kích hoạt, lao xuống nước như điên để tranh nhau ăn đỉa. Tiếng nước bắn tung tóe vang lên liên hồi, không còn chút dáng vẻ bệnh tật ủ rũ nào nữa. Trời đất ơi, mấy con vịt này thành tinh rồi. Ăn sâu bọ còn hung hăng hơn cả em nữa. Những con đỉa bị dân làng coi là cực độc và điểm xấu lại trở thành liều thuốc tiên, giúp đám vịt này cải tử hoàn sinh. Chồng anh xem này, em đã nói rồi mà, vận may của chúng ta tốt lắm. Miên Miên em đúng là ngôi sao may mắn. Nhà mình lần này thực sự sắp phát tài rồi. Tuy nhiên Tô Nhu nấp ở phía sau, nhìn thấy cảnh tượng ngọt ngào này, nghiến răng nghiến lợi vì đố kỵ, trong mắt lóe lên tia sáng độc ác. Nếu các người đã đắc ý như vậy, thì tôi sẽ khiến cả ao vịt này của các người không thấy được mặt trời ngày mai. Đêm khuya, Tô Nhu bước thấp bước cao đi vào chuồng vịt, lấy ra bột ba đậu mua được ở chợ đen, bỏ 10 tệ bao cái ao bùn nát, toàn là đỉa, còn mua hơn 100 con vịt bệnh sùi bọt mép. Vậy mà vịt bệnh chẳng những không chết, còn lớn lên mỡ màng bóng mượt. Cái ao bùn nát lại biến thành một mảnh đất báu để làm giàu, nhưng luôn có kẻ đỏ mắt tìm mọi cách phá hoại. Ăn đi, ăn xong bữa này là tiễn các người lên đường. Áo quốc gia. Con súc sinh này cút ra. Ngay khi Tô Nhu nhấc chân còn lại lên, định đá ngỗng 1, thì ngỗng 2 đã chờ sẵn bên phải, nằm lấy sơ hở này. À, cứu mạng với. Ngủ trong một cái lán cỏ cách chuồng vịt không xa, nhị cậu tử bị một tiếng thét thê lương làm giật mình tỉnh giấc từ giấc mộng đẹp. Cái gì thế, lợn rừng xuống núi à? Ganh tị quá hóa liều sao? Dám đến trộm vịt nhà anh Lục. Bắt trộm đi, mau đến đây. Có trộm vịt rồi. Khi Lục Bình và tôi chạy đến bên ao cá núi sau, nơi đó đã bị dân làng vây kín đến nước chảy không lọt. Đây không phải là Tô Tri Thức ở điểm thanh niên tri thức sao? Tiếng hét này như sấm đánh ngang tai, khiến tất cả mọi người đều sững sờ. Tô Nhu lúc này đã hổ thẹn đến mức muốn đăng xuất. Tô Tri Thức sao lại là cô thế? Cô nửa đêm nửa hôm chạy đến đây gây hấn với hai con ngỗng làm gì? Chồng ơi, em sợ. Đó chẳng phải là Tô Tri Thức sao? Trời đất ơi, Tô Tri Thức, cô đòi đến mức không còn cách nào khác, phải đến chuồng vịt nhà tôi tranh đồ ăn với vịt à? Ha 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 ha, cô nói láo. Là do mấy con ngỗng của cô, chúng điên rồi, chúng cắn người. Tôi sẽ lên công xã kiện các người. Kiện chúng tôi thì phải nói đến bằng chứng chứ. Tô Tri Thức, vậy cô có thể giải thích một chút không? Nửa đêm cô mang theo cái này đến chuồng vịt nhà tôi là muốn làm gì? Đó là bột ba đậu, là hạt ngô trộn bột ba đậu. Trời ơi, đây đâu phải là trộm vịt, đây là muốn đầu độc chết cả lứa vịt con này mà. Cái này có khác gì đào mộ tổ tiên nhà người ta đâu. Hạ độc phá hoại sản xuất ở nông thôn đây là ác hạnh cực lớn. Nói nặng ra, cái này chính là phạm pháp đấy. Tôi không có, tôi chỉ đi ngang qua thôi.
Nửa đêm đi ngang qua trùng vịt nhà tôi. Tô Nhu, cái lý do này của cô đến ngỗng nhà tôi còn chẳng tin. Ha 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 ha, đủ rồi nhị cậu tử. Gọi 2 dân binh, đưa Tô Tri Thức đến trụ sở đại đội nhốt lại. Sáng sớm mai thông báo cho người của văn phòng. Thanh niên Tri Thức đến nhận người. Đây là hành xáo đầu độc chưa thành tính chất nghiêm trọng, phải xử lý nghiêm khắc. Tô Nhu vừa nghe thấy vậy, cả người như bị sét đánh. Cái này mà ghi vào hồ sơ thì em rằng phải ở nông thôn cải tạo cả đời. Đừng mà thôn trưởng, cháu biết lỗi rồi. Giang Miên, cô giúp tôi xin chút tình cảm đi. Đừng chạm vào vợ tôi, bẩn. Tô Nhu đứng hình tại chỗ nhìn Lục Đình với ánh mắt không chút cảm xúc, thậm chí mang theo một tia sát khí lạnh lẽo. Lòng hoàn toàn nguội lạnh. Làm tốt lắm, mai sẽ thêm bữa cho hai đứa. Anh chị dâu, hai người không nhìn thấy cảnh tượng lúc nãy đâu. Thực sự là tuyệt đỉnh luôn. Con ngỗng trắng lớn kia mổ một phát trúng ngay mông của Tô Tri Thức. Ha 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 ha. Nhị cầu tử, tối nay cậu có công đầu đây, cầm lấy mà ăn cho ngọt giọng. Sau này còn phải vất vả nhờ cậu trông coi trùng vịt này. Chị dâu chị yên tâm, tối nay dù là Thiên Vương lão tử đến cũng đừng hòng chạm vào trùng vịt một cái. Sau này hai con ngỗng này là anh ruột của em, đám vịt là đại ca của em luôn. Hi hi, dỗ dành nhị cầu tử xong, hai người mới đi về nhà. Chồng ơi, anh thật mạnh mẽ. Cái chân lúc này đá văng Tô Nhu, ai phóng chết đi được. Đó là cô ta tự chuốc lấy. Ngày hôm sau khi mặt trời đã lên cao, tôi đi tới núi sau. Cảnh tượng trước mắt khiến tôi hơi sững sờ. Đêm qua còn ủ rũ, sắc mỏm đến nơi hơn 100 con vịt bệnh. Lúc này qua một đêm được hệ thống thanh lọc, nước dưỡng và bữa tiệc đỉa. Vậy mà giống như được bơm hơi vậy. Kích thước rõ ràng đã lớn hơn một vòng. Lông tơ từ khô vàng trở nên bóng mượt. Thần kỳ, thật sự thần kỳ. Tôi cũng coi như là người từng nuôi gia cầm, chưa bao giờ thấy con vịt nào lớn nhanh như thế này. Đó là đương nhiên, không xem là ai nuôi à. Chỉ là khi mặt trời lên cao, nhiệt độ tăng lên, một mùi khó diễn tả bắt đầu lan tỏa trong không khí. Mấy con vịt này là ruột thẳng à? Ăn bao nhiêu đi bấy nhiêu. Mùi này nồng quá đi mất. Phát hiện môi trường chăn nuôi xấu đi, kích hoạt nhiệm vụ giải quyết ô nhiễm môi trường. Phần thưởng vắc đến sinh kháng bệnh dịch, tốc độ sinh trưởng tăng gấp đôi. Cái hệ thống này đúng là chiếc áo bông nhỏ chi kỷ, thiếu cái gì tặng cái đó. Miên Miên, em về phòng nghỉ ngơi trước đi, đừng để ám mùi vào người, để anh đi hốt lớp đất này đi. Cánh ra đồng mà chôn. Từ từ chồng ơi, anh ngốc thế. Phân vịt là đồ tốt đấy, đừng lãng phí đỉa, sắp bị ăn hết rồi. Chỉ cho ăn lương thực thì mình không nuôi nổi. Hay là nuôi cá dưới nước đi. Chị dâu, cái này có liên quan gì đến phân vịt? Liên quan lớn lắm đấy. Phân vịt rơi xuống nước có thể làm giàu chất nước, sau đó sinh ra côn trùng nhỏ và các sinh vật phù du. Mà cá ăn những thứ này và phân vịt sẽ lớn rất nhanh. Phân cá lại có thể làm tốt cỏ nước. Cỏ nước thanh lọc chất lượng nước, cung cấp nơi cư trú cho cá và vịt. Cái này gọi là nuôi trồng tuần hoàn sinh thái đa tầng. Lục Đình và nhị cầu tử nhìn nhau ngơ ngác. Rõ ràng là bị cái lý thuyết cao siêu này làm cho choáng ngợp. Được rồi, nghe theo Miên Miên, chúng ta nuôi cá. Hai người vừa đến đầu thôn, liền gặp thôn trưởng từ công xã về Lục Đình. Công xã nói chưa gây ra tổn thất thực tế, vịt cũng không thực sự chết. Cộng thêm Tô Tri Thức khóc lóc kể lể, một ba đậu chỉ làm vịt con tiêu chảy thôi. Cô ta là do ma xui quỷ khiến. Bên thanh niên Tri Thức muốn chuyện lớn hóa nhỏ, nên chỉ phê bình giáo dục, nhốt vào phòng tối tự kiểm điểm 3 ngày, viết bản kiểm điểm dán ở trụ sở đại đội. Chuyện này coi như kết thúc. 3 ngày chẳng thấm thía gì cả. Được rồi, cháu biết rồi. Phiên chú rồi chồng ơi, đừng giận. Cứ để cô ta nhìn chúng ta phát tài thế nào. Đó mới gọi là dùng dao cùng cứa thịt. Đau làm đấy đi thôi. Đi mua cá giống nào. Tuy nhiên vừa đến trạm thu mua thủy sản, chúng tôi đã gặp phải vấn đề nan giải. Đồng chí, tôi muốn mua cá giống. Đây là giấy chứng nhận do đại đội Hồng Tinh cấp. Chúng tôi muốn mua 200 con cá chấm giống, 100 con cá mè giống. 300 con trên giấy chứng nhận ghi là lượng phù hợp. 300 con phải có giấy cấp của huyện, cá giống đều nằm trong kế hoạch cả. Đại đội còn không đủ chia, lấy đâu ra mà bán lẻ cho cá nhân. Không có giấy của huyện, cùng lắm chỉ bán cho anh 20 con. Có lấy thì lấy, không lấy thì thôi. 20 con thì nhét kẽ răng còn chẳng đủ.